Câu chuyện này dành cho những ai cảm thấy không hài lòng với cuộc sống của mình, luôn nghĩ rằng người khác hạnh phúc hơn. Hãy lắng nghe và suy ngẫm, có lẽ bạn sẽ tìm thấy câu trả lời. Ngày xưa, có một con quạ vô cùng buồn chán với cuộc sống của mình. Một ngày nọ, nó đậu trên cành cây, nước mắt rơi lã chã. Dưới gốc cây, một vị sư đang ngồi thiền, bỗng cảm nhận được giọt nước mắt của quạ rơi lên má mình. Vị sư ngước nhìn lên, thấy quạ đang khóc, liền hỏi: "Này bạn của ta, sao ngươi lại rơi lệ?" Con quạ đáp: "Thưa bậc trí tuệ, tôi vô cùng khổ sở với cuộc đời mình. Không ai yêu thương tôi, mọi người đều đuổi tôi đi như một điều xui xẻo. Chẳng ai cho tôi chút thức ăn, ai cũng ghét bỏ tôi. Sống như thế này còn khổ hơn cả cái chết." Nghe những lời đau đớn ấy, vị sư động lòng trắc ẩn liền nói: "Bạn của ta, cuộc đời không phải lúc nào cũng như ý, nhưng chúng ta phải học cách chấp nhận và tìm hạnh phúc trong mọi hoàn cảnh." Nhưng con quạ không thể thấu hiểu lời khuyên ấy và vẫn tiếp tục khóc. Thấy vậy, vị sư nhẹ nhàng hỏi: "Đừng buồn nữa, hãy nói cho ta biết, ngươi muốn trở thành gì? Ta có thể biến ngươi thành bất cứ điều gì ngươi mong muốn." Nghe vậy, quạ vui mừng khôn xiết, nói: "Ôi, thưa bậc trí tuệ, nếu ngài có thể giúp, xin hãy biến tôi thành một con thiên nga xinh đẹp." Vị sư mỉm cười đáp: "Được, nhưng trước tiên, hãy đi hỏi thiên nga xem nó có thực sự hạnh phúc với cuộc sống của mình không, rồi trở về đây kể lại cho ta." Con quạ phấn khởi bay đi gặp thiên nga. Khi nhìn thấy thiên nga đang uyển chuyển bơi trong ao, quạ thốt lên: "Ôi, ngươi thật đẹp làm sao, trắng như tuyết, ai cũng yêu mến ngươi. Ngươi chắc chắn là con chim hạnh phúc nhất thế gian." Nhưng thiên nga buồn bã trả lời: "Không, bạn của ta, tôi không hạnh phúc. Trên đời có biết bao nhiêu màu sắc rực rỡ, nhưng tôi lại chỉ có một màu trắng nhạt nhòa. Tôi nghĩ vẹt mới là con chim hạnh phúc nhất, bởi nó được khoác lên mình muôn vàn sắc màu tuyệt đẹp." Nghe vậy, quạ liền bay đi tìm vẹt. Khi gặp vẹt, quạ nói: "Ôi vẹt, ngươi thật rực rỡ và xinh đẹp, ngươi chắc hẳn là con chim hạnh phúc nhất thế gian." Nhưng vẹt chỉ lắc đầu đáp: "Không, bạn của ta, tôi không hạnh phúc. Người ta thường nhốt vẹt vào lồng, tôi luôn sống trong lo sợ rằng sẽ có người bắt tôi và giam cầm tôi mãi mãi. Tôi nghĩ công mới là con chim hạnh phúc nhất, vì nó không chỉ đẹp mà còn tự do hơn tôi." Con quạ lại bay đi tìm công. Sau một thời gian dài tìm kiếm, cuối cùng nó cũng thấy công bị nhốt trong lồng ở một sở thú. Nó chứng kiến hàng trăm người tụ tập để ngắm công. Khi đám đông rời đi, quạ tiến tới và nói: "Ôi công, ngươi thật đẹp đẽ làm sao, mỗi ngày hàng ngàn người đến chiêm ngưỡng ngươi. Còn ta, khi mọi người thấy ta, họ liền đuổi đi ngay. Ngươi chắc hẳn là con chim hạnh phúc nhất trên hành tinh này." Công thở dài đáp lại: "Tôi từng nghĩ mình là con chim đẹp và hạnh phúc nhất, nhưng vì sắc đẹp của mình, tôi bị nhốt trong lồng này. Người ta nhổ lông của tôi để làm đồ trang trí, khiến tôi đau đớn vô cùng. Tôi không hạnh phúc, bạn của ta." Quạ ngạc nhiên hỏi: "Nếu ngươi không hạnh phúc, vậy ai là con chim hạnh phúc nhất trên thế gian?" Công nhìn quạ, khẽ nói: "Sau nhiều ngày quan sát, tôi nhận ra rằng chỉ có ngươi, con quạ, là con chim duy nhất không bị nhốt trong lồng. Người ta không cố bắt giữ ngươi có thể tự do bay lượn khắp nơi. Tôi đã nghĩ rằng nếu tôi là một con quạ, tôi có thể tự do và hạnh phúc bay lượn mà không phải lo sợ gì cả." Nghe những lời ấy, con quạ bay đi, lòng tràn ngập niềm vui. Lần đầu tiên trong đời, nó cảm thấy hạnh phúc vì được là chính mình. Nó quay trở lại gặp vị sư và nói: "Thưa bậc trí tuệ, con không muốn trở thành bất kỳ thứ gì khác, con hài lòng với chính mình." Qua câu chuyện này, chúng ta nhận ra rằng vấn đề của con quạ cũng chính là vấn đề của chúng ta. Chúng ta thường so sánh mình với người khác, rồi cảm thấy buồn bã, tự trách bản thân vì những gì mình không có. Thay vì trân trọng những điều quý giá mà ta đang sở hữu, ta lại đắm chìm trong sự đố kỵ. Điều này chỉ khiến ta rơi vào vòng xoáy của sự bất hạnh. Hãy học cách hạnh phúc với những gì mình có, bởi luôn có ai đó sẽ có nhiều hơn hoặc ít hơn bạn. Một người biết hài lòng với những gì mình có mới là người hạnh phúc nhất trên thế gian. Đây là một câu chuyện truyền cảm hứng. Cảm ơn bạn đã theo dõi và luôn giữ nụ cười trên môi.